Đi lại Minh Trung chào mọi người nhé. Mình tiếp tục là sửa điều hòa nhé mọi người. Alo. Alo. Cô đồng ý lấy thế bây giờ phải cọc bao nhiêu ảnh nhỉ? Thế tùy chú nghe bảo cô cọc bao nhiêu thì cô thì chú bảo cô ấy cọc chứ. Bây giờ ấy nghĩa là anh lên liệu em đi. Anh hỏi cọc bao nhiêu ấy? Cọc khoảng tầm 5 triệu đi. Ừ. Ok. Thế mai lấy đâu cặp cô lấy đâu luôn. Thế cái cọc đây mà đây bảo chú mua này anh. Anh ơi. Ơi.